Những trò chơi trực tuyến ấy có vẻ vui nhộn và vô hại, thậm chí một số chỉ trông giống như các trò chơi trên máy chơi game kiểu cũ. Các bạn biết không, các bậc bố mẹ cho rằng các trò chơi ấy an toàn, rằng chúng được dành cho trẻ con. Nhưng những câu chuyện đằng sau lại rất xảo quyệt, thậm chí là rất cám dỗ. Chúng hút bọn trẻ vào, và các bạn biết không, lũ quái vật hãm hại trẻ con đang đón lõng con cái của chúng ta. Đối với trường hợp con trai của chúng tôi, gia đình tôi từng cho rằng chúng tôi rất nghiêm khắc. Đi học về, thằng bé có vài giờ để làm bài tập, sau đó là 1 tiếng đồng hồ để chơi game, chỉ thế thôi. Nhưng vấn đề là một số trò chơi không trao quyền kiểm soát cho phụ huynh. Vì thế, mọi thứ bắt đầu từ đó. Các bạn biết không, chúng tôi bắt đầu nhận ra rằng thằng bé chơi vượt quá thời gian cho phép và chiếc máy tính xách tay của nó được di chuyển ra khỏi tầm mắt của chúng tôi. Chúng tôi phát hiện thằng bé nói dối đôi lần. Nó né tránh ánh mắt của chúng tôi và tính cách của nó đã thay đổi. Đêm nọ, chúng tôi trở về nhà và nhìn thấy chiếc máy tính xách tay của thằng bé. Qua đó, chúng tôi tìm thấy các tin nhắn, hình ảnh, video, những thứ được gửi cho thằng bé và những gì mà thằng bé được yêu cầu thực hiện. Thằng bé đã bị một trong số quái vật hãm hại trẻ con lôi kéo và đưa vào trang web đen. Các bạn biết không, ở đó chỉ toàn những thứ kinh khủng, những thứ mà cả đời tôi chưa từng nhìn thấy. Khi ấy, con trai của chúng tôi chỉ vừa mới được 10 tuổi. Điều đó thật là quá sốc, quá mức tưởng tượng. Chúng tôi đã nghĩ rằng lẽ ra chúng tôi nên phát hiện điều đó ngay khi nó xảy ra. Rằng lẽ ra chúng tôi phải biết trước hay là phải có mặt ngay khi ấy để mà bảo vệ thằng bé. Chúng tôi đã cảm thấy bất lực. Đó quả là ác mộng của những người làm bố mẹ. Chúng tôi đã báo cho cảnh sát ngay. Họ đã nói cho con trai tôi biết rằng đó không phải là lỗi của nó. Họ nói rằng cái gã đã thực hiện điều đó cũng có khả năng xóa sạch mọi dữ liệu về hắn. Hắn là một bóng ma. Nói cách khác, hắn vẫn còn ở đâu đó trên mạng. Các bạn biết không, trẻ con thường tìm kiếm một phương cách đào thoát vào một thế giới khác, và chúng gặp gỡ một số người ở đó. Rồi chúng nghĩ rằng người ấy tốt với mình trên mạng, vì thế người ấy là bạn của mình. Nhưng chúng ta cần phải nói cho bọn trẻ biết rằng điều đó không đúng. Những người trên mạng là những người lạ, và có thể đó là những người nguy hiểm. Nếu tôi có thẩm quyền, những trò chơi và ứng dụng được cho là chỉ dành cho mục đích tạo niềm vui như thế đều là rác rưởi và cần phải bị đóng cửa. Thực tế, chỉ cần khoảng 2 phút để tiếp cận một đứa trẻ đang giải trí trực tuyến. Các bạn không cần phải kiểm soát con em của mình, nhưng phải giám sát hành vi ứng xử của chúng trên mạng, bởi vì một người lạ có thể tiếp cận và trò chuyện với chúng bất cứ lúc nào. Hãy đặt ra luật lệ và cả những hệ quả đối với những trường hợp vi phạm các luật lệ ấy. Mọi thiết bị và mọi trò chơi đều phải áp dụng quyền kiểm soát dành cho phụ huynh, và nếu một trò chơi không dành cho các bạn quyền ấy, con em của các bạn không thể chơi trò ấy, chấm hết. Chúng tôi đã học một bài học đắng cay về những điều cần làm để bảo vệ con em của mình trong môi trường mạng. Và chúng tôi muốn đảm bảo rằng các bậc bố mẹ đều biết những điều như thế để họ không phải học bài học đắng cay mà chúng tôi đã trải qua. Bằng cách đó, chúng ta có thể đảm bảo rằng điều tồi tệ ấy không xảy ra một lần nữa.